Cá sát kho tiêu rau cải luộc là một món ăn truyền thống quen thuộc trong bữa cơm của nhiều gia đình Việt Nam. Với vị mặn mà của nước mắm, cay nồng của tiêu và vị ngọt tự nhiên của cá, khi kết hợp cùng rau cải luộc xanh mướt, món ăn trở nên trọn vẹn hơn với sự cân bằng giữa đạm và rau, tạo nên một bữa ăn vừa ngon miệng vừa tốt cho sức khỏe. Món ăn này không chỉ mang đến hương vị thơm ngon mà còn gợi nhớ về những bữa cơm gia đình ấm áp. Nguyên liệu cần chuẩn bị: 300g cá sát đã làm sạch bỏ đầu và ruột. Rửa sạch cá bằng nước muối loãng và chanh, để ráo nước. 1/2 bắp cải trái tim, rửa sạch cắt miếng vừa ăn. 1 củ tỏi và 2 củ hành tím băm nhuyễn. 2 cọng hành cắt nhỏ, ớt đỏ cắt lát thêm chút cay nồng cho món kho thêm phần hấp dẫn. Dầu ô liu, nước mắm, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Cách làm: ướp cá với hành tím, tỏi, 1 muỗng canh nước mắm, ít tiêu và ớt. Để cá thấm gia vị trong khoảng 10 phút. Kho cá: đun nóng nồi với 2 muỗng canh dầu ăn, cho hành tím và tỏi vào phi thơm. Cho cá đã ướp vào nồi, đảo nhẹ tay để cá săn lại. Đổ thêm nước mắm, nước màu, đường và phần tiêu còn lại vào nồi. Đảo đều. Thêm nước sôi vào xăm xắp mặt cá, đun sôi rồi giảm lửa, để lửa nhỏ kho cá trong khoảng 15 phút cho đến khi nước kho sệt lại và cá chín mềm, ngấm đều gia vị. Rắc thêm hành, ít tiêu lên trên để tăng hương vị, tắt bếp. Luộc rau, đun sôi một nồi nước, thêm vào chút muối. Khi nước sôi, cho rau cải vào luộc nhanh trong khoảng 2-3 phút cho đến khi rau chín mềm nhưng vẫn giữ được độ xanh và giòn. Thưởng thức: món cá sát kho tiêu có thể ăn kèm với cơm trắng nóng hổi, kết hợp với rau cải luộc tạo nên một bữa ăn trọn vẹn. Vị đậm đà của cá kho tiêu hòa quyện với sự thanh mát của rau cải luộc, tạo nên một cảm giác hài hòa, cân bằng. Món ăn không chỉ ngon miệng mà còn đầy đủ dinh dưỡng, thích hợp cho mọi lứa tuổi trong gia đình. Thêm vào đó, hương vị đặc trưng của tiêu và nước mắm trong món cá kho sẽ gợi nhớ về những bữa cơm gia đình đầm ấm, đậm chất quê hương. Rau cải luộc giữ nguyên vị ngọt tự nhiên, giúp giải ngán và bổ sung thêm chất xơ cho cơ thể. Điều đặc biệt của món ăn này không chỉ nằm ở hương vị đậm đà của cá kho tiêu hòa quyện với sự thanh mát của rau cải luộc, mà còn ở chính sự đơn giản trong cách chế biến, mang lại sự lôi cuốn khó cưỡng cho bữa cơm gia đình.